Xin chào tất cả mọi người. Châu vẫn nhớ là trong cái hành trình mà mình đi tìm cái đam mê và mình đi tìm chính mình thì mình đã vượt qua rất là nhiều những cảm xúc. Nhưng mà một cái cảm xúc mà mình cảm thấy là mình tự hào nhất mà mình đã vượt qua được, đó chính là cảm xúc sợ hãi. Vậy nên hôm nay Châu muốn nói đến việc vượt qua nỗi sợ của chính mình. Không biết đã bao giờ bạn tự hỏi, thực chất thì nỗi sợ giúp cho chúng mình sống còn, hay đó chính là một thứ đã hủy diệt đi cái vẻ đẹp của cuộc sống? Đã bao nhiêu lần chúng ta không dám làm một cái điều gì đó vì mình sợ? Đã bao nhiêu lần mình không dám yêu vì mình sợ? Mình sợ nhiều thứ. Mình sợ là mình không đủ giỏi, thế nên là một là mình không dám làm gì luôn, hai là mình sẽ đi vào một cái guồng quay bào mòn sức khỏe của chính mình bằng cách làm và làm nhiều hơn, vì mình tin đó là cách duy nhất để mình được tôn trọng. Mình sợ xấu hổ, mình sợ bị đánh giá, thế nên là mình cũng không có dám đi ra ngoài kia, đi vào những cuộc trò chuyện, đi vào những cộng đồng, đi vào những hội nhóm mà có những người giỏi hơn mình, vì mình sợ mình nhỏ bé. Mình cũng không dám làm những cái điều gì tưởng chừng quá sức với mình. Có ai ở đây sợ yêu không? Sợ yêu, sợ bị lừa dối, vì mình cũng đã từng yêu và mình từng bị lừa dối. Nhưng mình sợ, mình đóng lòng mình lại, mình không dám mở lòng mình ra với những mối quan hệ ngoài kia. Mình sợ thất bại, vì mình từng thất bại. Mình không dám làm một cái điều gì đấy một lần nữa. Và còn nhiều nỗi sợ luôn luôn ẩn sâu trong chúng ta, và chúng ta đôi khi không có biết vì chúng ta sống quá quen với nó. Với Châu, mình cũng từng là một cái cô gái có rất là nhiều nỗi sợ. Khi mình 17 tuổi, mình bắt đầu với thời trang, và gần như lúc đó mình bắt đầu với một cái tinh thần vô cùng sảng khoái, vô cùng vô tư, vô cùng đầy tình yêu. Tại vì thời trang là một cái thứ duy nhất đam mê với mình, và mình muốn sống hết mình với nó. Và nhờ cái sự hết mình đó, nhờ một cái sự không sợ hãi đó, trong nhiều năm thì Châu đã được công nhận, Châu được biết đến, và Châu có những cái lời mời mà tưởng chừng mình không bao giờ mình nghĩ tới. Những cái lời mời đến những cái show diễn hàng đầu thế giới, hay là đến những cái tuần lễ thời trang. Thực sự cái lúc mà 17 tuổi thì mình không bao giờ mình nghĩ là có một ngày mình được làm như vậy. Nhưng mà đến cái ngày mà Châu đến cái tuần lễ thời trang, một cái show diễn rất là lớn ở Pháp lần đầu tiên, có một đại diện người Việt Nam đến cái show diễn đó. Mình đến show diễn và mình được giới thiệu là đại diện đến từ Việt Nam, thì mình bắt gặp được khoảng tầm 9 trên 10 ánh mắt. Họ, hả? Việt Nam á? Họ không hiểu tại sao lại có một người đại diện đến từ Việt Nam ở đây về thời trang, vì chưa bao giờ có chuyện này xảy ra. Họ hỏi Châu là Việt Nam có còn chiến tranh không? Và rất là nhiều những câu hỏi làm cho mình bị sợ. Mình nép mình vào trong một cái góc phòng. Và sau khi mà về khách sạn, Châu chui vào một góc và Châu khóc quá trời. Mình cảm giác ôi sao mình lại nhỏ bé như vậy? Tại sao người ta lại không tôn trọng mình? Có phải là vì mình không đủ đẹp, hay là vì mình không có chiều cao, hay là mình không có khả năng thật, hay là những cái lời nói trước đây nói mình là mình không có khả năng đâu là thật? Mình nghi ngờ bản thân mình lắm. Nhưng lúc đấy mình nghĩ là nếu như chỉ vì những cái lời người ta nói, những cái ánh mắt người ta trao cho mình mà mình dừng lại cái đam mê của mình thì có đáng không? Châu tin đấy không phải cách duy nhất mà Châu có thể làm. Và cách tốt hơn mà mình có thể làm là gì? Đó chính là chiến đấu. Ngay khi trở về, Châu bắt đầu lao vào cái việc là mình tập luyện nhiều hơn. Mình có một suy nghĩ là lùn nhưng mà cân đối cũng ok, không sao hết. Mình có một cái niềm tin rằng là dù thị trường Việt Nam thời trang còn mới lạ, còn nhỏ bé, nhưng khi mình ra thế giới, mình sẽ tập hợp những cái người giỏi nhất vào ekip của mình, những người chuyên nghiệp nhất, những người hiểu mình nhất, những người mình tin nhất, để có những cái sản phẩm, có những hình ảnh, có những cái nội dung Châu có thể dám chắc là không thua kém bất cứ một đại diện nào đến từ các đất nước khác. Thì đấy là cách mà mình đã làm trong cái lĩnh vực thời trang của mình trong nhiều năm qua, và đó là những gì đã đưa Châu đến ngày hôm nay.
và mình vô cùng tự hào khi mình đã bước qua cái nỗi sợ đó. Và Châu cũng hiểu rằng là để mình có thể bước qua một cái điều gì thì mình phải hiểu là nó xuất phát từ đâu. Vậy nỗi sợ xuất phát từ đâu? Nỗi sợ là một cái cảm xúc vô cùng tự nhiên trong cơ thể chúng ta. Khi mà có một cái điều gì đó sắp đến mà có khả năng gây nguy hiểm cho mình, gây xấu hổ cho mình, gây sự thất bại cho mình, thì cái cảm xúc sợ hãi nó xuất hiện. Ngày bé mình vẫn nhớ là mình rất tự do, mình không sợ gì cả, mình trải nghiệm rất là nhiều thứ, mình vui đùa với cả đam mê của mình. Tại vì sao? Vì lúc đó cái nỗi sợ nó không lấn át mình. Vậy mà khi lớn lên, qua những cái lời chê trách, qua những cái sự nghi ngờ, qua những lần thất bại, thì mình đã để cho nỗi sợ xuất hiện nhiều hơn. Lúc nào mình cũng lo lắng, lúc nào mình cũng nghi ngờ, và lúc nào mình cũng hỏi liệu rằng mình có làm được cái điều này hay không. Nhưng mà mình cũng tự hỏi bản thân, thế chẳng phải là cái nỗi sợ này nó đã giúp cho mình sinh tồn sao? Nó đã giúp cho mình tránh những cái gì mình đã từng làm, để cho mình không phải đi qua một cái hố mình đã từng ngã. Vậy thì nỗi sợ chẳng phải là nó giúp mình an toàn? Vậy tại sao mình phải vượt qua nỗi sợ? Sau khi mình chọn sống an toàn trong một thời gian, khi mình còn trẻ, thì mình nhận ra là chọn sống an toàn nó đồng nghĩa với việc là mình chọn hủy diệt tất cả những cái hoài bão và cái sự phi thường của bản thân mình, mặc dù mình có thể làm. Tại vì nỗi sợ sẽ lúc nào cũng sẽ giữ chúng ta trong một cái chiếc hộp. Chiếc hộp này là đầy những cái hoài nghi, đầy những cái kỷ niệm không vui, đầy những cái lời nghi hoặc từ những người xung quanh. Nỗi sợ làm cho chúng ta chưa làm đã sợ, đúng không ạ? Tại vì nỗi sợ nói với chúng ta là chúng mình không có khả năng, chúng mình không đủ giỏi. Và điều quan trọng nhất là nỗi sợ, những cái nỗi lo lắng hầu hết là không có thật. Nó chỉ là những cái suy nghĩ mình đã phóng ra tương lai, chứ nó không phải có sự thật ngay ở đây lúc này. Và khi mà nói đây, mình cũng nhớ lại là nếu như mà theo câu chuyện của Châu, vào cái thời điểm mà mình nhận những cái ánh mắt đó, mình tin là mình không có khả năng, thì mình sẽ không có cố gắng làm một cái điều gì để thay đổi. Và mình sẽ mãi mãi là một cô gái 17 tuổi chụp ảnh gửi lên mạng. Mình sẽ không bao giờ có những cái sự nghiệp riêng của mình. Mình sẽ không bao giờ tự hào là một cô gái nhỏ bé đại diện của Việt Nam ra thế giới. Mình sẽ không bao giờ làm được cái điều gì phi thường với cá nhân mình. Vậy nên đấy là lý do tại sao mình nói mình phải vượt qua cái nỗi sợ. Vậy quay trở lại thì thử thách lớn nhất mà người trẻ cần vượt qua là gì? Chúng ta cũng biết là trong cuộc sống này thì có rất là nhiều thử thách. Và thử thách là một cái thứ mà không thể thiếu trong cuộc sống của mỗi người. Và vượt qua thử thách luôn luôn là một cái cụm từ mà chúng ta dùng để miêu tả về việc chúng ta mạnh mẽ hơn, chúng ta trưởng thành hơn. Thử thách thì sẽ có nhiều kiểu thử thách. Có thử thách đến từ phía bên ngoài, là những định kiến, là xã hội, là gia đình, là bạn bè, là những cái thú vui. Nhưng một cái thử thách mà trong cảm giác nó khó vượt qua hơn, mà chúng ta lại ít nhắc đến, đó chính là thử thách đến từ chính bên trong ta. Đó là những cái sự hoài nghi, đó là những cái nỗi sợ, đó là những quá khứ, đó là những cái thứ mà dừng chân chúng ta làm cái điều gì đó mới. Thử thách nào khó hơn? Thì mình tin khi mình vượt qua chính mình có đủ niềm tin vào chính mình biết mình cần làm gì, thì tất cả những cái thử thách ngoài kia nó tự nhiên trở thành không phải là vấn đề nữa. Vậy nên thử thách lớn nhất người trẻ nên vượt qua đó là vượt qua chính mình. Vượt qua chính mình đối với cả Châu, nó cũng chính là vượt qua nỗi sợ. Cách mà chúng ta vượt qua nỗi sợ để chúng ta hết sợ, đó chính là chúng ta chinh phục nỗi sợ. Chúng ta càng né nỗi sợ, nó gần đến mình né, mình không dám gần đến nó, thì nỗi sợ sẽ luôn luôn ở đó. Đôi khi nó còn lớn dần trong bạn, và bạn sẽ sống trong một cái cảm giác lúc nào cũng lo sợ và cảm thấy mình nhỏ bé, mình không làm được một cái điều gì. Mình cũng hay nói là chúng ta đợi giỏi rồi mình mới làm, nhưng mà sự thật là chúng ta làm chúng ta mới giỏi. Giống như việc là Châu muốn đi leo núi, mặc dù là mình đã tập luyện, rèn luyện trong nhà, ngoài trời, mình cũng hỏi những cái người đi trước là leo núi ra sao, nhưng mà mình vẫn sợ leo núi, tại vì mình chưa bao giờ leo núi. Mình chỉ biết là mình thực sự có khả năng leo núi khi mình bắt đầu bước lên từng cái tảng đá. Mình biết là mình có thể leo núi giỏi
là khi mà mình bắt đầu chầy chân, mình bắt đầu có những cái trải nghiệm khi leo núi. Và mình chỉ hoàn toàn hết sợ leo núi khi mình leo núi. Vậy nên là chúng ta đừng đợi bản thân mình phải sẵn sàng thì mới làm điều gì đó. Vì rõ ràng chúng ta phải làm thì chúng ta mới sẵn sàng. Và nỗi sợ tất nhiên là nó sẽ không bao giờ hiện hữu ở chúng ta, vì đó là một phần cảm xúc của con người. Nỗi sợ sẽ đến với chúng ta, nhưng khi đến, mình cũng tự nhắc bản thân mình là mình đừng đồng nhất với nỗi sợ. Mình đừng đồng nhất với nỗi sợ. Mình gọi nỗi sợ là một người bạn cần nâng đỡ. Người bạn này có rất là nhiều những cái tổn thương. Người bạn này đi qua rất là nhiều cái thất bại. Người bạn này chịu nhiều cái sự chê trách. Người bạn này có rất là nhiều nghi ngờ. Nhưng người bạn này không phải là mình. Mình không phải là cái nỗi sợ đó, mà mình mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Và mình cũng đừng sợ thất bại. Tại vì rõ ràng thất bại không làm cho chúng ta ngốc nghếch đi, không làm chúng ta nhỏ bé đi, mà thất bại làm cho chúng ta có nhiều kinh nghiệm xương máu hơn người khác, và chúng ta trưởng thành nhanh hơn. Vậy nên đừng sợ thất bại. Quay trở lại cái câu hỏi đầu tiên, vậy nỗi sợ giúp mình sống còn, hay chính là cái thứ mà hủy diệt vẻ đẹp của cuộc sống? Châu tin là mỗi người trong chúng ta sẽ có một cái câu trả lời khác nhau. Còn điều cuối cùng thì mình muốn gửi đến đặc biệt là những người trẻ mà Châu may mắn được đồng hành, đó chính là mình hãy cứ khám phá đi. Mình hãy sống hết mình với đam mê, và mình hãy sống một cuộc đời thật là rực rỡ. Vì đó là cách duy nhất để chúng ta tạo giá trị cho chính cuộc đời mình, chứ không phải cho người khác. Cảm ơn mọi người.